Xin chào các bạn đang đến với Yến Podcast. Hôm nay tôi muốn nói đến một địa điểm dường như đã trở thành hot trend trong thời gian gần đây. Một địa điểm mới mở cửa từ đầu tháng 11 năm 2024 nhưng đã ghi nhận lượng khách tham quan đông kỷ lục với khoảng 40.000 lượt khách mỗi ngày. Và đó chính là Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Hãy cùng tôi tìm hiểu ngay nhé! Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam nằm ở km 6+500 Đại lộ Thăng Long, phường Tây Mỗ, Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Bảo tàng được xây dựng từ năm 2019 trên diện tích 386.600 m² và hiện đang lưu giữ hơn 150.000 hiện vật, trong đó có 4 bảo vật quốc gia và nhiều hiện vật quý. Bảo tàng chính thức mở cửa đón khách tham quan từ ngày 1 tháng 11 năm 2024 và miễn phí vé ra vào đến hết tháng 12 năm 2024. Chính vì sức hút đó mà ngay từ những ngày đầu mở cửa đã có rất nhiều khách tham quan từ mọi miền Tổ quốc đổ về phường Tây Mỗ để tham quan bảo tàng. Bước vào cổng bảo tàng, ta sẽ thấy hiện ra trước mắt là một công trình kiến trúc được xây dựng với thiết kế hiện đại, hài hòa nhưng rất nổi bật. Phía trước bảo tàng là tháp chiến thắng với chiều cao 45 m. Con số 45 đại diện cho dấu mốc Việt Nam giành được độc lập vào năm 1945. Hai bên sân trước bảo tàng là nơi trưng bày các hiện vật lịch sử. Phía bên trái là nơi trưng bày những vũ khí, trang bị của quân đội và nhân dân Việt Nam, được sử dụng trong kháng chiến chống Pháp, Mỹ và sử dụng trong huấn luyện thời kỳ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Phía bên phải là nơi trưng bày những loại vũ khí và trang bị mà quân đội Pháp và Mỹ sử dụng trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam. Bảo tàng trưng bày nhiều hiện vật lớn từ máy bay tới xe tăng mang giá trị lịch sử lớn. Điều này khiến khách tham quan thích thú khi được ngắm nhìn trực diện. Đi vào trong bảo tàng, ta sẽ được chiêm ngưỡng khối biểu tượng khát vọng hòa bình. Với thiết kế cành cây, mầm xanh và cánh chim bồ câu bay lên từ xác máy bay ở hai bên cánh của tòa nhà. Bước qua sảnh chính là nơi trưng bày chiếc én bạc MIG-21 mang số hiệu 4324 được treo trên các sợi cáp gắn với mái của bảo tàng. Điều này tạo liên tưởng đến hình ảnh én bạc như đang xuất kích để bảo vệ bầu trời Tổ quốc Việt Nam. Không gian trưng bày bên trong bảo tàng được chia làm 6 chủ đề. Chủ đề 1, buổi đầu dựng nước và giữ nước. Chủ đề 2, bảo vệ nền độc lập từ năm 939 đến năm 1858. Chủ đề 3, chống thực dân Pháp giành độc lập dân tộc năm 1858 đến năm 1945. Chủ đề 4, kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược năm 1945 đến 1954. Chủ đề 5, cuộc kháng chiến chống Mỹ năm 1954 đến năm 1975. Chủ đề 6, xây dựng và bảo vệ đất nước từ năm 1976 đến ngày nay. Các chủ đề được sắp xếp theo trình tự thời gian, các hiện vật được ghi chú thích và đính kèm những thông tin về sự kiện. Ngoài ra còn có màn hình tra cứu thông tin, hình ảnh 3D, thuyết minh, mã QR để khách tham quan có thể tra cứu hình ảnh và thông tin hiện vật. Bảo tàng không chỉ trưng bày các hiện vật mà còn giới thiệu nhiều hình ảnh tư liệu quý về các cuộc họp quan trọng, quyết định sự thắng lợi của cách mạng Việt Nam. Với không gian đồ sộ, thiết kế đẹp mắt, những hiện vật hoành tráng, điều này đã thu hút số lượng khách tham quan cực lớn đến với bảo tàng trong thời gian qua. Tôi nghĩ đây cũng là một điều đáng mừng vì điều này cho thấy rất nhiều thế hệ người dân của Việt Nam đang rất quan tâm đến lịch sử của đất nước. Tôi đến bảo tàng vào một buổi sáng cuối tuần và tôi thực sự ấn tượng với hình ảnh các em nhỏ mặc đồng phục trường đang nối đuôi nhau đi vào thăm bảo tàng. Các bác cựu chiến binh đang khoác trên mình bộ quân phục với rất nhiều huy chương. Và rất nhiều khách tham quan với nhiều độ tuổi đang thích thú tìm hiểu về lịch sử Việt Nam. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu thông tin về Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Hãy thêm địa điểm này vào danh sách những địa điểm nhất định phải ghé thăm nếu bạn có kế hoạch đến Việt Nam nhé.
Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast ngày hôm nay. Xin chào!